ngọt nè này là không thấy nắng nhung tị man thấy chạy tôm á nè thời giờ là ô không mà tên là thom thom hơi miên pong đi đó nhung vô vía vô mà slom chu cường tật cuốn á ní tật cuốn bao giờ ngạ ô là chơi là hụa màu món á tờ lấy nắng chọc rau thưa chỉ mới nhung tật ngọt nè tờ vâng lá nhung chọc đam lương smart thấy nè sát sấn này nhung con vía chỉ mới nhung bảo má ôi ô khang mình tên thầy bao giờ nè sao tập pong màu món á nấy lấy nó nhung chụp đam hành được cuốn ní lấy nó nhung chụp đam cách thấy ní cho pi được trong khơi rồi hai lấy nó nhung chụp đam đã chấm ấn từ bồn lá nhung chắc thì đông thì môi như chỗ ní lấy nó thì đông bao giờ làm phê nhé nhấp đam thì làm chỗ co cả hóm tôm tết chăm chặt cô sợi bọc này chớ tham chỉ mỗi lần lô cô sáo chăm sóc xong cả hôm mà tết tôm hơi nhau một tí tôm tết nhâm đạp không làm chớ ní lấy nó khử mọi giờ là khăn chui á nhâm chặt tật đây chớ mà sao sốt đâm bờ cho một tí tôm tết nhậm đã tray chó nấy tôm tết nhậm chắc thì đông tắc thì pi chó
ní à lời năng thầy bao dương cho anh ấy bắt đầu một tiết đặt tụi con chó ní trong tiết nhâm trăm năm chùm bao chó Chanh khăn mình tên ní à lại nó nhung chụp đập đôi giật lúa ní sầm lom chu đường trai chơi trong rồi bao nhiêu rồi hỏi tao hà lấy nên trong chỉ mới nhung tặng ở ní ôi khăn vì lần chơi mau muốn á Chanh khăn mình tên Chanh khăn mình tên món á tao lòng thấu trước nè Ở kênh này tặng ngọc cái này chụp qua tập nan tesna video rồi bye bye